khổ hạnh minh đăng, tu hành điển phạm, tuyên cổ bất biến, lịch đại vĩnh truyền. Cao tăng hành nghị, kinh điển trùng hiện, sinh mệnh điện thị, phát dương quang đại. Phật giáo Cao Tăng truyện. Đại sư Ly Trì. Tổ sư thứ 8 của Tịnh Độ Tông, sinh năm 1535, mất năm 1615. Đại sư Ly Trì, họ Thẩm, Húy Châu Hoành, tự là Phật Huệ, hiệu là Liên Trì. Do trụ lâu ở chùa Dân Thê nên người đời gọi ngài là Đại sư Liên Trì hoặc là Hòa thượng Dân Thê. Ngài là tổ sư đời thứ 8 của Tịnh Độ Tông, cùng với Tự Bá Chân Khả, Hám Sơn Đức Thanh, Ngẫu Ích Trí Húc, được xưng là tứ đại cao tăng đời nhà Minh. Chùa Dân Thê được xây vào năm Càn Đức thứ 5 thời Bắc Tống, về sau bị một trận lũ lớn phá hủy. Đến năm Long Khánh thứ 5 thời nhà Minh, Đại sư Liên Trì trùng tu chùa Dân Thê và hoằng pháp ở nơi đây. Người học Phật, cho dù hình dáng trang nghiêm, nhưng chỉ quý ở chỗ chân thật tu hành, niệm Phật cũng thế. Cúng dường tà sư không bằng hiếu thuận cha mẹ mà niệm Phật. Kết giao rộng với bạn ma chẳng bằng một mình thanh tịnh mà niệm Phật. Gửi tiền kho cho kiếp sau chẳng bằng hiện tại làm phước niệm Phật. Hứa nguyện dân cúng trả lễ chẳng bằng hối lỗi sửa đổi mà niệm Phật. Du tri luận bừa lý thiền chẳng bằng thật thà trì giới niệm Phật. Mong cầu sự linh thông của yêu quỷ chẳng bằng tin đúng nhân quả mà niệm Phật. Ôi, đại sư nói thật có lý. Cảm ơn đại sư khai thị. Lời của đại sư nói chí phải. Tư tưởng Phật học của Đại sư Liên Trì chủ yếu ở việc dung hợp các tông mà đồng quy về tịnh độ. Một đoạn trong sách Phổ Khuyến Niệm Phật Giảng Sanh Tịnh Độ của Ngài nói rằng: nếu người trì giới luật, luật là do Phật chế, vậy nên phải niệm Phật. Nếu có người xem kinh, kinh là do Phật nói, vậy phải nên niệm Phật. Nếu có người tham thiền, thiền chính là Phật tâm, vậy phải nên niệm Phật. Nếu có người ngộ đạo, đạo phải có Phật chứng, vậy cần nên niệm Phật. Việc Đại sư Liên Trì kết duyên với Phật Pháp bắt đầu từ thuở Ngài 10 mấy tuổi. Ban giải đây, ban giải đây. Giải dốc thượng hạng đây. Giải vừa lấy về từ kinh thành đây. Cứ xem tự nhiên đi. Giải gấm tốt đây. Nam Mô A Di Đà Phật. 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 Chú Hoành, huynh làm gì vậy? Mau đi thôi. Nam Mô A Di Đà Phật. Các huynh có phát hiện mỗi lần chúng ta đi qua đây, bà lão đó đều ở trong đó niệm Phật hay không? Nam Mô A Di Đà Phật. Huynh nói đến bà Trương có phải không? Nam Mô A Di Đà đúng vậy. Phật. Bà ấy rất hiếm khi ra khỏi nhà. Nghe nói bà ấy mỗi ngày niệm Phật cả ngàn biến. Mỗi ngày niệm Phật cả ngàn biến à? Vì sao bà ấy lại làm như vậy? Nam Mô A Di Đà Phật. Nghe nói chồng của bà ấy vốn tin Phật. Từ khi chồng của bà ấy qua đời, bà cũng bắt đầu học Phật Pháp. A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Không cần quan tâm tới bà ấy. Chúng ta mau đi thôi. Được rồi, mau đi nào. Đi thôi. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Hình ảnh bà lão kiền thành niệm Phật đã trở thành một sự khó hiểu trong lòng Ngài. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam
Nam Mô A Di Đà Phật. Vì sao lại có nhiều người thâm tín Phật Pháp như vậy? Lẽ nào Phật Pháp quả thật thần kỳ đến thế sao? Để lý giải điều thắc mắc đó, Ngài đã một mình đến nhà bà lão. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Tượng Phật này trông rất từ bi, rất trang nghiêm. Hả? Thẩm Châu Hoành đột nhiên cảm thấy Quan Âm Đại Sĩ dường như đang nhìn mình. Bất giác, Ngài quỳ xuống đảnh lễ như bà lão. Chàng trai, con cũng muốn lễ Phật sao? Dạ. Thưa bà, con nghe nói bà mỗi ngày đều kiền thành lạy Phật nên cảm thấy rất kỳ lạ. Con muốn vào đây xem thử. Nào ngờ sau khi con nhìn thấy tượng Phật, bất giác không hiểu vì sao con cũng lễ bái như bà vậy. Chàng trai à, xem ra con rất có duyên với Phật đó. Hay là con cùng ta học Phật đi. Phải biết học Phật có công đức vô lượng đó. Hả? Vậy sao? Bà, rất nhiều người đều nói Phật Pháp vô biên, công đức vô lượng. Bà mỗi ngày tụng kinh niệm Phật như vậy, nhất định là thể hội được công đức chẳng thể nghĩ bàn của Phật Pháp, có đúng không? Chồng bà khi còn sống đã niệm Phật tụng kinh. Vài năm trước, ông ấy không bệnh mà mất. Lúc lâm chung, rất là an tường, giống như đang ngủ vậy. Không giống như hầu hết mọi người, chết rất là đau khổ. Do đó, bà cảm nhận sâu sắc được công đức niệm Phật không thể nghĩ bàn. Dạ. Kinh nghiệm học Phật của bà Trương đã khiến Thẩm Châu Hoành bắt đầu tìm tòi nghiên cứu chân đế của Phật Pháp. Về đến nhà, Ngài đọc khắp các kinh điển Phật giáo, phát hiện rằng so với những việc thường ngày khác của chúng ta trong cuộc sống, thì sanh tử là vấn đề lớn nhất mà đời người phải đối mặt. Giải quyết được việc sanh tử, thì những vấn đề tạm thời trước mắt tự nhiên sẽ dễ dàng xử lý. Tất cả chướng ngại nghịch duyên tự nhiên cũng sẽ tiêu trừ. Do đó, Thẩm Châu Hoành đặt bút viết 4 chữ sanh tử sự đại treo ở nơi bàn sách để cảnh tỉnh bản thân. Sanh tử sự đại. Phật Pháp quả thật không thể nghĩ bàn. Tướng công! Tướng công! Thiếu gia, phu nhân đến rồi. Hả? Sanh tử sự đại. Phu nhân, thiếu gia viết mấy chữ này có nghĩa gì vậy? Sanh tử là việc lớn, vô thường chóng đến. Nếu không hiểu đạo lý sanh tử là việc lớn, thì cả ngày mê mải truy cầu nơi tài sắc, danh thực thùy. Khi cơn vô thường đột nhiên ập đến, chỉ có thể theo nghiệp mà thọ báo, luân chuyển trong biển khổ sanh tử. Phu nhân thật là hiểu ta. Mạng người trong hơi thở, phải thường đem việc sanh tử đặt ở trong tâm, biết nhìn thấu, buông xuống, chớ để ngũ dục trói lôi, có thể thông đạt đạo lý nhân duyên quả báo, duyên khởi tánh không. Nắm lấy mỗi nhân duyên trước mắt mà tu phước tu huệ, tinh tấn không giải đãi. Chỉ có liệu thoát sanh tử mới là lúc được tự tại giải thoát. Giao thừa của một năm lại đến, mỗi gia đình đều treo đèn kết hoa đón mừng xuân mới. Đồng thời, nhà nhà lại tấp nập bày biện thịt to cá lớn, cúng bái tế tự tổ tiên của mình. Giống như mọi người,
Thẩm Châu Hoành và người nhà cũng đang tiến hành cúng lễ. Chỉ có điều trên bàn cúng nhà họ Thẩm toàn bộ đều là thức ăn chay. Phu nhân à, mọi người tế tổ đều bày mâm cao cổ đầy gà, vịt, thịt, cá. Thậm chí còn giết bò dê ngay trước mặt để bày tỏ lòng tôn kính tổ tiên. Vì làm như vậy mới được tổ tiên phù hộ. Nhưng thiếu gia vì sao chỉ dùng đồ chay để tế tổ thôi vậy? Việc này phu nhân phải khuyên ngài đi. Em chưa hiểu thiếu gia rồi. Thiếu gia từng nói, lẽ nào chỉ có sát sanh cúng tế mới được xem là tôn kính tổ tiên hay sao? Rất nhiều người khi cúng lễ đã sát sanh vô số, rồi lấy đó mà mong cầu hạnh phúc. Nhưng sát sinh chỉ mang lại nghiệp tội, làm gì có phước báo chứ? Tổ tiên ắt không mong muốn con cháu các ngài sát sanh để cầu phước đâu. Phu nhân, thiếu gia lễ Phật kiền thành như vậy, em sợ một ngày nào đó ngài sẽ xuất gia tu hành. Lòng của thiếu gia đã hướng về Phật tổ rồi. Hiện nay chỉ thiếu một thời cơ thích hợp mà thôi. Hả? Tâm ý của tướng công ta đã biết. Em xem, mỗi ngày chàng đều chánh tâm thành ý lạy Phật tham bái, càng lúc càng kiên định hơn trước. Hả? Ngày tháng thoi đưa, mạng người chẳng còn mấy chốc. Sau năm 30 tuổi, ta nên ẩn cư lìa thế tục, không mong cầu gì ở đời nữa. Thẩm Châu Hoành cảm thán mà người ngắn ngủi tạm bợ, thời giờ quý báu, nên càng nỗ lực tu hành hơn trước. Ngài mỗi ngày kiền thành lạy Phật, đọc tụng kinh Phật, lại còn bố thí cho người nghèo khổ, quần áo, thức ăn, vật dụng, vân vân. Như thế trải qua vài năm, có một ngày gần đây Phật tâm của thiếu gia càng ngày càng lớn. Chẳng biết thời cơ mà phu nhân nói là vào lúc nào vậy? Thiếu gia, tiết trời oi ả, ngài hãy uống một tách trà đi. Đi cho ta. Trời! Hả? Chén ngọc, nó đã bị bể rồi. Thì đã tính mạng của ta cũng mong manh như cái chén sứ này, tuột tay là bể mất. Thiếu gia, con xin lỗi, con xin lỗi. Thiếu gia, tiểu thúy không cẩn thận đã làm vỡ tách rồi. Hả? Xảy ra chuyện gì vậy? Đây là chén ngọc mà thiếu gia thích nhất. Sao em lại bất cẩn như vậy chứ? Thẩm Châu Hoành đứng lặng hồi lâu. Không sao, mọi nhân duyên đều có lúc đi tan. Ngươi hãy đứng lên đi. Ngay lúc đó, Ngài chợt ngộ đời người như giấc mộng. Vinh hoa tan biến, trở lại hình dạng ban đầu. Ân ái vô thường, việc sinh tử không ai thay thế được. Ban nãy trong khoảnh khắc đó, ta đã đốn ngộ rồi. Ta phải đi thôi. Nếu chàng đã tỏ ngộ, vậy chàng hãy đi đi. Từ đây về sau, thiếp cũng sẽ đi theo Phật Pháp. Kể từ khi chén ngọc yêu quý của Ngài bị vỡ, Thẩm Chu Hoành cảm nhận sâu sắc tất cả việc trong thế gian đều theo duyên mà thay đổi. Cho dù giây phút đó có tốt đẹp đến đâu, thì một giây sau nó không còn tồn tại nữa. Suốt cuộc đời người chẳng qua chỉ là một giấc mộng hoàn lương. Thế là Ngài đặt bút viết 7 điều dứt tuyệt để khuyên người đời. Gia thế lẫy lừng xin dứt tuyệt,
Phu thê ân ái xin dứt tuyệt. Con cháu hiển dinh xin dứt tuyệt. Phú quý công danh xin dứt tuyệt. Nhà cửa điền viên xin dứt tuyệt. Văn chương tuyệt thế xin dứt tuyệt. Cõi lòng gió trăng xin dứt tuyệt. Thể ngộ được phú quý danh lợi của đời người chỉ là hư vọng, Thẩm Châu Hoành cảm nhận sâu sắc mọi việc trên thế gian đều là duyên khởi duyên diệt, đến sau cùng vẫn là một mảng không mà thôi. Vì vậy Ngài hạ quyết tâm xuất gia tu hành, tìm cầu chân lý. Năm Gia Tĩnh 45, công nguyên 1566, Thẩm Châu Hoành đã chuẩn bị xong xuôi, lưu luyến giả từ hiền thê than thị: biệt ly từ đây, chân trời góc bể, cách biệt muôn trùng núi non, gặp lại chẳng biết khi nào, tháng nào, năm nào vậy. Tướng công, từ đây về sau chàng hãy bảo trọng. Nàng hãy yên tâm, ta biết rồi. Lúc bước chân ra khỏi nhà, Thẩm Châu Hoành biết rằng có lẽ duyên trong đời này giữa hai người đến đây là hết. Có gặp nhau cũng chỉ là cố nhân mà thôi. Thẩm Châu Hoành sau khi rời khỏi nhà, xuống tóc với Tánh Thiên Hòa Thượng tại chùa Vô Môn Tây Sơn. Phật tượng xuống tóc chứng thiện tâm, cõi lòng không tịch đoạn hồng trần. Con xin hỏi Phật, đâu là đạo? Vô trần vô ngã, tự tâm an. Xong rồi đó. Đa tạ tiểu sư phụ. Tiếp đó, Ngài đến chùa Chiếu Khánh, chỗ luật sư Vô Trần Ngọc Thọ tam đàn cụ túc giới. Tiết thu trời mát rượi, lá rụng lạnh rừng thưa, gió cuốn xẻ phi liêm, sóng động côn minh cá. Nay sau ngày tháng tốt, chứng giới cho thái tử. Mong sao thêm tự tại, thần thông mặc sức bày. Sau đó không lâu, Đại sư chống gậy dân du, tham phỏng hết thảy thiện tri thức. Đến núi Ngũ Đài phía bắc, cảm được Đức Văn Thù phóng quang, Ngài bèn ở Ngũ Đài Sơn, nơi thiền sư Đức Bảo mà tham phỏng thính pháp. Pháp sư, Ngài là người phương nào? Là người Triết Giang. Ngài đến đây có việc gì không? Xin thiền sư khai thị cho con. Hả? Ngài đi 3.000 dặm đến đây cầu ta khai thị. Ta có gì để khai thị cho Ngài chứ? Hả? Đa tạ thiền sư đã chỉ điểm. Con xin cáo từ. Đa tạ thiền sư. Người này thiền tâm cực cao, tương lai nhất định sẽ trở thành người xuất chúng. Từ Ngũ Đài Sơn trở về, Đại sư gặp hai vị Pháp sư cùng đi, bèn trò chuyện. Ồ, thưa Pháp sư, Ngài từ nơi nào đến vậy? Tôi từ chỗ của thiền sư Đức Bảo nghe giảng Phật Pháp quay về. Thiền sư Đức Bảo, kiến giải về Phật Pháp của Ngài ấy có độc đáo không? Chúng tôi từ chỗ thiền sư Biến Dung đến đây. Vì hai người nhất định có gặt hái rất lớn rồi. Ồ, vậy sao? Nghe Biến Dung thiền sư giảng Phật Pháp thật khiến cho người thất vọng. Ủa? Tôi cũng từng nghe Biến Dung thiền sư giảng kinh thuyết Pháp. Phật Pháp của Ngài ấy cao thâm, sao có thể khiến người thất vọng được? Mọi người đều nói Biến Dung thiền sư Phật Pháp cao thâm. Tôi còn cho rằng Ngài ấy có kiến giải khác người. Nào ngờ những gì Ngài ấy nói cũng chỉ là những đạo lý mà mọi người thông thường đều biết cả.
Không phải khiến người khác thất vọng đó sao? Những lời Biến Dung Thiền sư nói đều là ngài ấy đích thân trải nghiệm, dùng kinh nghiệm hành trì của bản thân mà dạy dỗ chúng ta. Chẳng lập pháp mới lạ, chẳng đàm huyền thuyết diệu, chỉ một vị đạo bình thường chân chất. Đây chính là chỗ đáng kính của Biến Dung Thiền sư. Chớ tham danh lợi, hãy một lòng tu hành, thật thà trì giới niệm Phật. Đây là lời khuyên chân thành của Thiền sư Biến Dung dành cho chúng ta. Có những lúc tôi nghĩ, đến khi nào mình mới có thể đốn ngộ, giống như hai ngài Biến Dung và Đức Bảo. Hả? Hả? Nghe tiếng chuông kìa. Tôi đã hiểu rồi. Bối nghi 20 năm thuở trước là thay việc gặp ngoài ngàn dặm, đốt nhang ném kích ngờ như mộng, ma Phật phải trái uổng công tranh. Ngài ấy bị sao vậy? Người này thật là kỳ lạ. Pháp sư à, ngài muốn đi đâu vậy? Tôi muốn đi tìm một nơi, Hoàng Dương pháp môn tịnh độ. Năm thứ 5 Long Khánh đời Minh Mục Tông, công nguyên 1571, Đại sư Liên Trì đã bước vào tuổi trung niên. Ngài dẫn đệ tử trở về quê hương Hàng Châu, quyết định an cư tu hành tại núi Vân Thê. Ngày nọ, Đại sư Liên Trì và đồ đệ đi đến một ngôi làng, hóa duyên xin cơm chay với người dân trong thôn. Khi người dân nơi đó biết Đại sư muốn vào trong núi, họ đã lần lượt khuyên ngăn ngài. Đại sư, ngài muốn đi đâu vậy? Đi tiếp về phía trước sẽ gặp núi cao đó. Ta chính là muốn đến núi Vân Thê tu hành. Đại sư, trên núi Vân Thê trước đây có một ngôi chùa, nhưng vài năm trước đã bị lũ lớn làm sập rồi. Kinh tượng trong chùa bị lũ cuốn trôi mất hết rồi. Hiện nay trên núi không những không có chùa mà còn có hổ thần xuất hiện nữa. Đúng vậy, đại sư, ngài đã chọn sai chỗ tu hành rồi. Không thể đi núi Vân Thê được đâu. Sư phụ, ngài đã nghe thấy chưa? Trên núi Vân Thê có hổ, thật là đáng sợ. Hay là chúng ta đi tìm chỗ khác đi, được không? Tiểu sư phụ nói đúng đó. Đại sư, các ngài hãy đổi chỗ khác đi. Hà tất phải đến núi Vân Thê chứ? Núi Vân Thê tĩnh mịch xinh đẹp, rất phù hợp cho việc tu hành. Thời Bắc Tống từng có chí diễn hòa thượng, không sợ hổ dữ, cất âm tranh trên đỉnh núi để tu hành. Mọi người đều gọi ngài là Phục Hổ Thiền Sư. Tuy núi Vân Thê hiện nay có hổ mà không có chùa, nhưng sau khi ta đến thì sẽ có chùa mà sẽ không còn hổ nữa. Hả? Sư phụ à, thầy đã quyết tâm đi núi Vân Thê rồi sao? Đúng vậy. Nếu như con sợ thì cứ ở lại đây đi. Thì một mình lên núi cũng được. Sư phụ à, con không sợ. Thầy đợi con với. Người trong thôn đều bị Phật tâm của Đại sư làm cảm động, bèn cùng với thầy trò ngài lên núi Vân Thê, xây dựng 3 gian nhà tranh tại vị trí ngôi chùa cổ trước đây. Từ đó về sau, Đại sư Liên Trì và các đệ tử ở trong nhà tranh tĩnh tọa tu hành. Nam Mô A Di Đà Phật. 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 Sư phụ, hôm nay thầy đã vất vả cả ngày rồi, thầy nghỉ ngơi sớm đi. Ta còn phải niệm vài quyển kinh cho người dân vùng này nữa.
Nếu không có họ giúp đỡ, chúng ta chỉ đành màn trời chiếu đất trên núi này mà thôi. Ta muốn tụng kinh cầu phước cho họ. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Hả? Cánh cửa này không đủ chắc chắn. Đừng nói là hổ, mà nếu sói xông vào thì cửa cũng không ngăn nổi chúng đâu. Quả là cao tăng đắc đạo mới có thể điềm tĩnh như vậy được. Không biết nếu hổ xuất hiện thật thì sư phụ có điềm tĩnh ngồi niệm kinh như vậy được không đây? Nam Mô A Di Đà Phật. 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 Sư phụ, thầy không nghe sao? Là hổ đó. Hổ tới nơi này của chúng ta rồi. Đến rồi thì sao? Hổ không giết người vô cớ đâu. Sư phụ, trước khi thầy xuất gia đã tích đức hành thiện, có lẽ hổ sẽ không hại thầy. Nhưng mà con không như vậy. Trước khi con xuất gia, từng sát sanh vô số, đã làm không ít chuyện xấu. Nhưng mà hiện nay con đã thật tâm hối lỗi, còn quy y với Phật, phát nguyện về sau không sát sanh làm việc ác nữa, nên Phật tổ sẽ phù hộ cho con. Cũng xong rồi. Hổ đã tới đó gần phòng của chúng ta rồi. Sư phụ à, chúng ta nên làm sao đây? Nó mà phóng vào sẽ ăn thịt của chúng ta mất. Hổ thật sự đã đến rồi à? Nếu thầy thật bị hổ ăn thịt thì đó cũng là nhân duyên tiền định. Phật nói, ta không vào địa ngục thì ai vào địa ngục? Nam Mô A Di Đà Phật. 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 Hổ tới rồi. Nó đã tới cửa rồi. Sư phụ à. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Sư phụ. Nam Mô A Di Đà Phật. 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 Sư phụ à, hôm nay con chết chắc rồi. Hổ sắp vô tới rồi sư phụ à. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Sư phụ, lúc này là lúc nào mà thầy còn niệm Phật chứ? Lẽ nào thầy thực sự cho rằng Phật sẽ phù hộ cho thầy sao? Nam Mô A Di Đà Phật. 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 Thật không thể nghĩ bàn. Sư phụ, hổ đã đi thật rồi. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Sáng sớm hôm sau, những người trong thôn lo lắng đến sự an nguy của Đại sư Liên Trì, bèn hẹn nhau cùng lên núi xem xét thế nào. Tối hôm qua, hổ trên núi gầm cả đêm, thật là đáng sợ. Ê, kinh quá. Chắc là nó đói nên ra ngoài kiếm ăn. Ê, đại sư ở trên núi chắc là lành ít dữ nhiều rồi. Đúng rồi. Chúng ta đã nói với ngài ấy trên núi có hổ, nhưng ngài ấy không nghe. Chắc là hôm qua đã mất mạng trong miệng hổ rồi. Trời ơi, không xong rồi. Mọi người xem nè. Tối hôm qua hổ thực sự đã tới đây. Hả? Nguy rồi. Xem ra đại sư thật sự gặp nguy rồi. Chúng ta mau đi coi thử đi. Hả? Đại sư, hổ đâu rồi? Phục hổ thiền sư.
Ta không phải là phục hổ thiền sư gì cả. Tương truyền vào thời Bắc Tống, có vị thiền sư đến đây để tu hành và thuần phục được hổ dữ ở trong núi. Vì vậy mọi người gọi ngài là phục hổ thiền sư. Tối qua hổ đến trước phòng ngài quanh quẩn hồi lâu mà không hề làm hại ngài. Có thể thấy ngài cũng có tài phục hổ. Vạn vật trong thế gian đều có tánh linh. Cho dù là hổ dữ trong núi thì cũng vậy thôi. Đại sư, người tu hành thường nói vạn vật đều có tánh linh. Lẽ nào động vật nơi rừng núi thật sự cũng có tình cảm như chúng ta sao? Đúng vậy. Các vị đã từng nghe câu chuyện nai mẹ đứt ruột hay chưa? Nai mẹ đứt ruột hả? Con chưa từng được nghe câu chuyện này. Đúng rồi, con cũng chưa từng nghe. Đại sư, ngài kể cho chúng con nghe đi. Đó là câu chuyện về Hứa Chân Quân thời nhà Tấn. Hứa Chân Quân lúc còn trẻ rất thích săn bắn. Hay quá, bắn trúng rồi. Có việc gì vậy? Thấy nai con bị tên bắn, tại sao nai mẹ không chịu bỏ chạy mà lại chạy đến chứ? Hứa Chân Quân thất kinh. Ông lập tức chạy đến xem tình hình. Trên thân của nai mẹ không một vết thương. Việc gì đã xảy ra vậy? Nó không hề bị trúng tên. Sao lại lăn ra chết vậy? Đại sư, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì vậy? Sau đó, khi Hứa Chân Quân mổ bụng nai mẹ, thì phát hiện lá gan của nai mẹ đã tan nát, ruột cũng đứt thành từng đoạn. Hứa Chân Quân thấy thảm cảnh như vậy, dây dứt khôn nguôi, bèn bẻ gãy cung tên, thề vĩnh viễn không đi săn nữa. Trời đất, sao lại như vậy chứ? Xem ra nỗi đau mất con là việc đau khổ lớn nhất trên thế gian này. Đúng vậy, người và vật tuy khác biệt, nhưng tình mẫu tử vẫn như nhau. Người đời ăn thịt cho đó là việc thường tình, nên mặc tình sát sanh, rộng kết oán nghiệp. Còn cho rằng đó là thói quen lệ thường, chẳng cho rằng có gì sai trái, nhưng lại không biết đó là tội nghiệp cực lớn. Vì vậy, chúng ta nên thường phóng sanh hộ sanh, đừng tự ý sát hại sanh linh. Dạ. Câu chuyện nai mẹ đứt ruột về sau được Đại sư Liên Trì đưa vào văn phóng sanh. Đại sư ngài một lòng kiên quyết chuộng việc phóng sanh, trước tác văn phóng sanh, các tác phẩm văn phóng sanh, lời răn việc sát sanh, bút ký về việc trùng tu đào ao phóng sanh chùa Thượng Phương, bút ký hồ phóng sanh tại Am Trường Thọ, Bắc Môn, đều nêu rõ mối hại của sát sanh và công đức phóng sanh. Có một năm Hàng Châu đại hạn, nguồn nước cạn kiệt, đất đai nứt nẻ, cây lúa héo khô. Nhìn thấy mùa màng năm ấy sẽ thất thu, nông dân trong làng lòng nóng như lửa đốt. Mấy tháng rồi trời đều không mưa, cứ như vậy hoài thì lúa sẽ héo khô chết mất cho mà coi. Phải rồi, nước trong thôn chỉ đủ để chúng ta dùng uống mà thôi. Nếu dùng nước đó tưới ruộng thì chúng ta sẽ không có nước uống đâu. Nhưng mà nếu mùa màng năm nay không thu hoạch được thì chúng ta cũng không còn đường để sống. Đúng rồi, nếu trời không mưa chúng ta chỉ còn con đường chết mà thôi. Chi bằng chúng ta lên núi Dân Thê tìm Đại sư Liên Trì giúp đỡ xem sao. Ông trời không chịu mưa thì Đại sư Liên Trì có thể giúp được gì chứ? Đại sư tu hành cao thâm, trước đây ngài đuổi được hổ dữ ra khỏi núi. Có lẽ ngài có thể giúp chúng ta cầu mưa đó. Đúng vậy.
Anh không nói, chắc là tôi cũng quên mất. Đại sư có tâm Bồ Tát, nhất định sẽ giúp cho chúng ta. Việc đã đến nước này, chúng ta chỉ đành thử xem sao. Nhân đó, những người trong làng kết bạn cùng đi, đến núi Vân Thê thỉnh Đại sư Liên Trì giúp cầu mưa. Đại sư, Ngài nhất định phải giúp cho chúng con. Đúng rồi đại sư, nếu trời vẫn không mưa, cây lúa sẽ chết khô cả. Người trong thôn chúng con sẽ không còn đường sống nữa. A-di-đà Phật. Ta chỉ biết tĩnh tọa niệm Phật, không hề biết cầu mưa. Đại sư, Ngài tu hành cao thâm, xin Ngài đừng từ chối. Hãy xuống núi cứu giúp chúng con đi. Đại sư, xin hãy cứu giúp con con với. Xin Ngài Đại cứu sư, giúp con. chúng con. Được rồi, các thí chủ hãy mau đứng dậy đi. Ta sẽ cùng với các vị xuống núi xem thế nào. Ta tạ đại sư. Nam mô A Di Đà Phật. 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 Chúng ta chỉ niệm Phật như vậy thì trời sẽ mưa thật không hả? Huynh đừng có nói nữa. Hãy chuyên tâm mà niệm Phật cùng với đại sư đi. Từ bi vô chướng ngại, pháp lực chẳng nghĩ bàn. Chúng ta chỉ cần niệm Phật theo đại sư, nhất định sẽ cầu được mưa. Nam mô A Di Đà Phật. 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 Ôi trời ơi, nóng quá. Tôi chịu hết nổi rồi. Tôi chóng mặt quá. Có lẽ bị cảm nắng rồi. Không được, tôi phải nhanh tìm một chỗ mát mẻ mới được. Nam mô A Di Đà Phật. Đợi tôi với, tôi cũng phải nghỉ ngơi một chút. Ánh mặt trời thật là khắc nghiệt quá. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Đại sư Liên Trì sao vẫn còn ở đó niệm Phật vậy? Không lẽ ngày ấy không nóng sao? Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Đại sư, trời quả thật rất nóng. Ngài hãy đến dưới cây nghỉ ngơi một chút đi. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Như vậy sao được? Cầu mưa cũng như niệm Phật vậy, cần phải có thành tâm. Nếu vì thời tiết nóng nực mà gián đoạn, thì ông trời sao có thể cảm nhận được lòng thành của chúng ta? Làm sao tu mưa xuống được chứ? Nam mô A Di Đà Phật. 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 Đại sư vì chúng ta mà kiên trì ở đó niệm Phật cầu mưa, còn chúng ta thì chạy đến đây tránh nắng, thật không nên chút nào. Nam mô A Di Đà Phật. Đúng vậy đó. Hay là chúng ta ra đó cùng cầu mưa với đại sư đi. Nam mô A Di Đà Phật. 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 Mây đen, mây đen kìa. Mọi người xem, mây đen kéo đến rồi kìa. Hả? Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Mưa. Trời mưa rồi. Rốt cuộc trời đã mưa rồi. Trời mưa rồi. Chúng ta được cứu rồi. Ta tạ đại sư. Ta tạ đại sư. Hay vì mọi người đều nói từ bi vô chướng ngại, pháp lực chẳng nghĩ bàn. Ta tạ đại sư. Ta cứu già trẻ trong thôn của chúng con. Ta tạ đại sư. Ta cứu người dân trong thôn. Ta tạ đại sư. Đại sư Liên Trì khéo dùng tâm lực, tinh thành cảm ứng, giải nạn hổ, cứu hạn hán, khiến người dân cảm ơn đội đức. Vì thế đã xây dựng chùa Vân Thê trên núi. Từ đó về sau, Đại sư Liên Trì ở đó hoằng dương Phật Pháp, phổ độ chúng sanh. Phật tử bốn phương nghe danh tìm đến, cùng tu tịnh nghiệp. Pháp môn niệm Phật này, bất luận nam nữ, tăng tục, bất luận quý tiện hiền ngu,
một khi nhất tâm bất loạn thì tùy theo công hạnh lớn nhỏ mà vãng sanh cửu phẩm. Do đó mà biết thế gian không người nào không thể niệm Phật. Nếu người giàu có, thọ dụng đầy đủ, hãy nên niệm Phật. Nếu người nghèo cùng, nhà nhỏ ít lo, cũng nên niệm Phật. Nếu người bệnh tật, kề cận vô thường, càng nên niệm Phật. Nếu người lớn tuổi, chẳng còn sống lâu, phải nên niệm Phật. Đại sư, Ngài nói thế gian ai ai cũng đều nên niệm Phật. Nếu mọi người trong tâm có Phật, vậy còn cần tụng kinh giáo làm gì? Ta cả đời đề cao niệm Phật, nhưng vẫn thành khẩn khuyên người đọc kinh giáo. Vì sao vậy? Nếu như không đọc kinh giáo, thì làm sao biết được pháp môn niệm Phật được truyền như thế nào? Nếu không phải do kim khẩu của Phật tuyên nói, kinh điển ghi rõ, thì chúng sanh ngày nay nào ai biết được cách thế giới chúng ta 10 vạn ức cõi Phật có A-di-đà Phật chứ? Nên người học Phật cần phải xem Tam Tạng 12 bộ kinh là tiêu chuẩn của việc tu hành. Dạ, lời của Đại sư rất có lý. Đại sư ra tay chấn hưng thói tệ, dùng giới luật để trang nghiêm thân. Có thể nói giới luật là nền tảng. Nếu không lập nền tảng thì định huệ nương vào đâu? Đại sư lệnh cho đại chúng cứ mỗi nửa tháng tụng phạm võng giới kinh và tỳ kheo chư giới phẩm, còn trước tác các sách sa di yếu lược, cụ giới tiện mông và phạm võng kinh sớ pháp ẩn để nêu tỏ nghĩa ấy. Đại sư Liên Trì chú trọng thật tu, thật hành, lấy giới luật làm nền tảng, lấy tịnh độ làm chỗ nương về. Tư tưởng học Phật của Ngài chủ yếu dung hợp các tông, đồng quy tịnh độ, chủ trương thiền tịnh song tu. Lấy tịnh làm chủ, thiền tịnh không hai. Lấy tịnh là chỗ quy về, thiền và tịnh độ đều xem trọng như nhau. Đại sư, xưa nay không một vật chủ nào dính bụi nhơ. Câu này Ngài đã nghe qua chưa? Trước khi đến đây con đã học thiền. Nếu thế gian chẳng có một vật thì Phật cũng chẳng có. Không có Phật thì chúng ta vì sao lại phải tụng kinh làm gì? Là người học Phật sao có thể nói không có Phật chứ? A-di-đà Phật là dạng đức hồng danh. Lễ Phật niệm Phật thì hiện tiền và tương lai nhất định sẽ thấy Phật. Hai con nói đều đúng cả. Đại sư, huynh ấy nói không có Phật, con nói có Phật, hai chúng con sao có thể đều đúng được? Một người diễn viên có khi đóng vai vua, có lúc đóng vai thần tử, có khi đóng vai nam, có lúc đóng vai nữ, có khi làm người tốt, có lúc làm người xấu. Có thật là có những người như vậy không? Đó đều là những vai diễn trong vở kịch. Là thật hay là giả? Theo cách nhìn của ta thì đó là thật cũng là giả. Các con nói xem. Dạ, là có thật có giả. Phải vậy không? Cho là có nhưng sự thật thì không có. Cho là không nhưng họ đang diễn vai ở đó. Cho nên nói có, nói không đều chẳng đúng và cũng đều đúng cả. Dạ. Đại sư Liên Trì dùng phương pháp khéo léo, dung hợp cả thiền lẫn tịnh với nhau. Trong trước tác Trúc Song Tùy Bút của Ngài bao gồm hơn 400 bài văn ngắn. Bên trong Ngài chỉ bảo rất tường tận cho những người học thiền, tịnh, giáo nên có những chánh tri chánh kiến như thế nào. Đại sư Liên Trì đề xướng kiên giết phóng sanh. Tác phẩm Giới sát phóng sanh văn được người đời ưa chuộng. Xung quanh chùa, Ngài lại đào ao phóng sanh và nơi phóng sanh, cứu mạng các loài chim bay thú chạy, còn định kỳ thuyết pháp cứu khổ cho loài chim muôn. Đại sư Liên Trì đến rồi. Nghe nói hôm nay Ngài đến tụng đọc văn phóng sanh cho những người phóng sanh và hộ sanh chúng ta.
Thật vậy sao? Như vậy tốt quá. Có điều mấy con chim này kêu ồn quá. Lúc nãy chúng còn rất an tĩnh, tại sao đột nhiên lại ồn náo như vậy chứ? Huynh cũng biết rồi. Chúng nhìn thấy đại sư Liên Trì nên mới vui mừng kêu lên đó. Huynh biết không, những con chim sẻ này đều được phóng sanh cả. Chúng cảm niệm ân tình của đại sư nên cứ nán lại không chịu rời khỏi. Ồ, vậy sao? Vậy thì chúng quả thật có tánh linh đó. Đương nhiên rồi. Đại sư Liên Trì chẳng phải đã nói đó sao? Vạn vật trong thế gian đều có tánh linh. Huynh có biết không, chỉ cần đại sư vừa đọc văn phóng sanh, chúng lập tức sẽ im hơi lặng tiếng. Những con chim sẻ này dường như sợ tiếng kêu của chúng làm ồn người khác. Chúng chắc là mong muốn tất cả người thế gian đều có thể nghe văn phóng sanh một cách rõ ràng. Sau đó trở đi sẽ kiên giết mà phóng sanh. Thật sự thần kỳ như vậy sao? Than ngôi lòng người sát đá, cản nhảy sát sanh tạo nghiệp. Lấy mạng chúng sanh để nuôi mạng mình, sao lại nhận tâm như vậy? Hễ người mắc phải bệnh tật thì bèn sát sanh tạo nghiệp. Bạn cầu thân thể bình an, còn chúng vì sao phải chết? Đến ngày sinh thần cha mẹ, sát hại các loài heo dê. Nguyện cha mẹ được sống lâu, còn chúng thì phải bị giết. Cắn răng giật một nhát dao, máu tươi lập tức tuôn chảy. Lương chạch chim cá ba ba, cho đến loài cầm thú bay nhảy, trụng nồi nước sôi sùng sục, lông da đều rụng sạch trơn. Mổ bụng cắt ruột moi tim, khiến chúng toàn thân tan nát. Trong nồi chiên xào nấu nướng, nêm nếm mỹ vị thơm ngon, nuốt xuống cõi 3 tấc lưỡi. Tự hỏi còn gì thanh khiết. Cái chết đột nhiên ập đến, món ngon vật lạ chẳng màng. Khi đến trước điện Diêm Vương, chỉ thấy rất nhiều oan nghiệp. Mỗi một oan gia đòi mạng, khó tránh thảm thiết kêu gào. Toàn thân run rẩy sợ hãi, trong tâm lo lắng kinh hoàng. Diêm Vương mặt sắc vô tình, chùy đồng đập tan xương cốt. Dạt sôi vạn lần sống chết, đuối đau ngàn lượt cắt thân. Sống bị đao kiếm chặt thân, chết rồi bị lửa thiêu nướng. Chịu hết các khổ địa ngục, Diêm Vương lại cho chuyển kiếp, biến thành bò ngựa heo dê, hoặc sinh vào nước mọi rợ. Sống thiếu áo quần che thân, bụng không đủ qua cơn đói. Muốn ăn cao lương mỹ vị, chẳng biết là đến khi nào. Hay, làm động vật thật quá khổ sở. Đời này làm heo nhất định là báo ứng của đời trước. Đời trước sát sanh, đời này bị giết, quả báo thật không hư dối. Dù cho có được thân người, nhưng còn rất nhiều tội nghiệp. Tín tâm quy y Tam Bảo, thường gặp cao tăng truyền dạy, sửa lỗi phóng sanh hành thiện, nương vào công đức Phật Pháp. Thành ý tinh trì ngũ giới, phát nguyện tu hành khẩn thiết. Một niệm từ bi thuần chân, Di Đà đích thân đến đón. Giảng sanh tịnh độ Tây Phương, tránh ở nhân gian tạo nghiệp. Phật tổ đến rồi. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. Mẹ của Minh Thần Tông là Từ Thánh Hoàng Thái Hậu, sau khi nghe văn giới sát phóng sanh khen mãi không thôi, đặt phái sứ giả đến chùa Vân Thê ban tặng ca sa tía, đồng thời hỏi pháp trọng yếu. Việc này khiến danh tiếng của Đại sư Liên Trì càng lan xa. Cũng trong năm ấy, một trận dịch bệnh ập đến thành Hàng Châu, không ngừng lây lan rộng khắp. Người dân bị chết vô số, mà chưa tìm ra phương thuốc chữa trị hiệu quả. Mau đem thi thể qua bên kia đi. Mình ơi, sao mình lại bỏ đi như vậy? Mẹ con em biết sống sao đây? Mấy ngày qua
người chết vì dịch bệnh càng ngày càng nhiều đó. Đúng rồi. Biện pháp khống chế dịch bệnh của triều đình hình như chẳng có tác dụng gì hết. Đúng vậy. Những biện pháp đó không hề có chút tác dụng nào hết. Hiện tại dịch bệnh trong thành càng lúc càng nghiêm trọng. Cứ tiếp tục như vậy thì sẽ càng có nhiều người chết. Việc này nên làm sao đây? Nhưng nghe nói đại nhân của chúng ta đã đến chùa Dân Thê thỉnh Đại sư Liên Trì rồi. Đại sư Liên Trì tu hành cao thâm, nhất định ngày ấy sẽ cứu người dân thành Hàng Châu chúng ta đó. Đại sư Liên Trì hả? Có phải là Đại sư Liên Trì phục hổ và cầu mưa đó không? Đúng vậy, chính là ngày ấy đến cả Hoàng Thái Hậu còn thỉnh pháp nơi ngài. Nếu Đại sư Liên Trì quả thật lợi hại như vậy, ngài nhất định sẽ cứu được chúng ta. Vì tôi nghe nói ngài trước giờ giàu lòng từ bi, đề xướng kiên giết và phóng sanh. Hiện nay ngày nào cũng có người chết. Đại sư có tâm từ bi, nhất định sẽ không ngồi yên bỏ mặc đâu ha. Chỉ mong ngày ấy có thể nhanh chóng đến đây giúp chúng ta đuổi dịch bệnh đi khỏi, cứu lấy tính mạng của mọi người. Lúc đó, tri huyện Hàng Châu đang ở chùa Dân Thê, thành khẩn tha thiết thỉnh cầu Đại sư Liên Trì. Đại sư, ngài đã thấy rồi đó. Dịch bệnh ở Hàng Châu đang lan rộng, rất nhiều người bị chết rồi. Cầu Đại sư rộng thí Phật Pháp, cứu vớt chúng sanh. A-di-đà Phật. Cứu giúp chúng sanh là trách nhiệm không thể thoái thác của đệ tử nhà Phật. Ta chuẩn bị một lát rồi sẽ dẫn đệ tử tới thành Hàng Châu. Sư phụ, tuổi tác của thầy đã cao, không cần xuống núi. Việc này hãy giao lại cho chúng con. Đúng vậy, sư phụ. Thầy hãy ở lại chùa, không cần phải xuống núi đâu. Không, lần này ta nhất định phải đích thân xuống núi để giải cứu nỗi khổ của ba tánh. Đa tạ đại sư. Đa tạ đại sư. Sau khi mọi người trở về, ăn cơm xong thì uống thuốc với nước ấm, mỗi ngày 2 lần, uống liên tục 3 ngày. Nếu uống 3 ngày mà không thấy hiệu quả thì lại đến tìm ta. Đa tạ đại sư từ bi. Không cần khách sáo. Sư phụ, thầy không sao chứ? Ta không sao. Sư phụ, thầy quá mệt rồi, hay là nghỉ ngơi một lát. Việc ở đây cứ giao lại cho con đi. Ta không sao, không cần phải lo. Cứu chúng sanh quan trọng hơn. Xe ngựa chở người chết tới rồi. Chúng ta phải nhanh chóng rời khỏi. Đúng vậy. Nếu bị dịch bệnh từ tử thi này lây sang thì sẽ rắc rối đó. A-di-đà Phật. Vì sao lại chết nhiều người như vậy? A-di-đà Phật. Nhất định không được đến đó. Sư phụ, thầy đừng qua đó. Họ đều bị dịch bệnh mà chết đó. Cẩn thận coi chừng bị lây. Không sao đâu, con yên tâm. Thiện tai, những người đáng thương. Hy vọng mọi người có thể sớm giảng sanh về thế giới Tây Phương Cực Lạc. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Mọi người, mau nhìn xem. Toàn thân của đại sư đột nhiên phát ra Phật quang. Đại sư quả thật Phật Pháp vô biên. Đúng vậy. Có đại sư giúp đỡ, dịch bệnh ở thành Hàng Châu nhất định sẽ nhanh chóng bị đẩy lùi. A-di-đà Phật. Cảm ơn sự thiện hộ của chư Phật Bồ Tát. Năm Vạn Lịch 43 tháng 7 Công nguyên 1615, Đại sư Liên Trì từ biết mình sắp giảng sanh đã triệu tập chúng đệ tử chùa Dân Thê đến bên mình.
ta như ngọn nến trước gió, đèn sắp tắt, dầu sắp cạn rồi. Sau khi ta mất, các con phải thật thà niệm Phật, đừng làm việc gì khác lạ, đừng phá hoại quy củ mà ta đã định ra. Sư phụ, thầy đừng nói những lời này. Thầy sẽ không sao đâu. Chùa chúng ta không thể không có thầy làm phương trượng được. Sau khi ta đi rồi, các con hãy chọn người đầy đủ giới hạnh đến làm trụ trì. Nam Mô A Di Đà Phật. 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 Tài của Đại sư đủ để dạy đời, sở ngộ đủ để chuyển hóa tâm người, giáo vừa đúng khế cơ, giới đủ để hộ pháp, thao lược để đủ sách tấn thế nhân, quy củ đủ để cứu lấy thói tệ. Có thể nói là người được toàn thể đại dụng của Phật trong pháp môn. Đại sư Liên Trì cả đời xem trọng thật tu thật hành, lấy giới luật làm nền tảng, lấy tịnh độ làm chốn quay về, nêu cao thánh đức, hoằng giáo học tịnh độ. Ngài để lại rất nhiều trước tác. Ngoài kinh sớ ra, còn có rất nhiều tác phẩm liên quan đến giới luật quy phạm như Sa Di Yếu Lược, Cụ Giới Tỳ Môn và Bồ Tát Giới Phát Ẩn, vân vân, nhằm tiện cho người học giới nghiên cứu học tập. Còn có Trúc Sông Tam Bút, Thiền Quang Sách Tấn, Tri Môn Sùng Hạnh Lục, vân vân, hơn 20 loại tạp lục. Người đời sau kết tập thành sách Dân Thê Pháp Hối, gồm 32 quyển, đồng thời đem các bài văn dạy nghi quy pháp sự trong nhà Phật như Du Già Diệm Khẩu, Thủy Lục Nghi Quy và Quá Tụng hai thời sớm tối, Chư Kinh Nhật Tụng, tu đính lại một cách hoàn thiện. Những y quy này được truyền mãi cho đến ngày nay. Đại sư Liên Trì thật thà mà dung dị, ngắn gọn mà trọn đủ đạo lý, như ánh trăng soi khắp trăm sông, trong đục đều chiếu sáng. Người có thể tiếp nhận như được uống cam lồ, bệnh nào mà chẳng khỏi. Sự tu hành của Ngài thể hiện qua những lời dạy trong Pháp bảo, mãi giữ gìn cho chốn dân thê được rạng rỡ về sau.